Máy cắt thành công xin kính chào các bác. Thì tiếp theo cái video trước chia sẻ về định tính và định lượng, thì hôm nay đây là vấn đề nguồn lực đây các bác. Đây, như các bác cũng thấy đây, em bắn hết ốc ra này. Đây cũng đây còn có cái ly vô huyền thoại đây. Nói thì ai cũng nói được, quan trọng làm được không. Đây nữa, bộ chơi đây què hết rồi đây. Cẩn thận rồi, fix luôn cho các bạn. Sáu mươi nha các bác. Đường cắt huyền thoại. Căng. Thất bại rồi. Rồi. Đắng quá. Ôi sao đắng quá. Chuyển qua hàng này. Cái lưỡi kia nó bén quá, chưa làm lưỡi được. Để chơi luôn. Làm bài con nó mới click. Sáu mươi trẻ cổ nhau, em sẽ lấy 80. Đừng cắt huyền thoại, cắt mỏng thôi, cắt nhiều hao gạt lắm. Đây, mép này em cắt không có vuông, rất cẩn thận, hơi sật ra tí. Đó. Mép dưới thì em cắt vuông. Đó. Các bác xem lại này. Đường cắt huyền thoại. Đây máy đây. Đó. Video này thì mang hình thức biểu diễn, thì các bác không nên làm theo nhé, nguy hiểm, hư máy đấy. Đó. Đấy, viết lại cho nó tích kỷ niệm. Mặt nào đây?
Rồi, bác nào các bác thấy video này hay á, thì các bác nhớ đăng ký kênh và ủng hộ cho Máy Cắt Gặt Thành Công nhé. Thì Máy Cắt Gặt Thành Công cũng xin kính chào các bác. Thì mọi thông tin chi tiết cần hỗ trợ thì các bác liên hệ trực tiếp tới Máy Cắt Gặt Thành Công qua số điện thoại là 0947 77 6889, cắt trên máy quẹt. Rồi.